Chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay lại với kênh YouTube channel của mình. Lại là mình và chủ đề học tiếng Trung đây. Dạo gần đây mình có trò chuyện với lại một số bạn Việt Nam để bắt đầu học tiếng Trung và mình nghe các bạn chia sẻ một số nỗi niềm như sau. Trời ơi, học tiếng Trung khó thiệt luôn á. Học hoài học mãi học vẫn không nhớ được mặt chữ, thật là bực mình. Trời ơi, bây giờ tao ở sinh viên đã được 10 năm rồi, lần nào đi ra ngoài mua đồ ăn cũng bị nói tiếng Hoa vào mặt. Mình có phải là người Hoa đâu. Nhưng mà tới bây giờ tới một câu tiếng Hoa để rồi cũng không biết nói. Trời ơi, quá trình học tiếng Trung của tao là một chuỗi dài vô tận, là bắt đầu học, xong rồi bận rồi nghỉ, xong rồi lại quên, xong rồi lại học lại. Thật sự là không biết bao giờ nó có thể lên được cái level 2. Đó là những nỗi niềm và những trăn trở một số các bạn khác đã chia sẻ với mình. Sau đó mình suy nghĩ rằng là ngày xưa mình lúc mà học tiếng Trung cũng đã từng trải qua những bực mình và những cái khó khăn như vậy, và thậm chí còn phạm phải một số những cái sai lầm không đáng có. Do đó chủ đề video của ngày hôm nay đó chính là 5 sai lầm mà bạn thường gặp phải khi học tiếng Trung. Hy vọng sau video này các bạn sẽ có thêm động lực học tiếng Trung và đừng phạm phải những sai lầm như vậy nhé. Sai lầm thứ nhất đó là việc học không đều đặn. Thật ra việc này nó cực kỳ đơn giản nhưng lại cực kỳ quan trọng, và rất nhiều bạn, hầu hết trên 90% các bạn học tiếng Trung thất bại đều gặp phải vấn đề này. Và thật ra mình nghĩ vấn đề này nó không chỉ đặc thù với việc học tiếng Trung mà nó áp dụng với việc học tất cả các loại ngôn ngữ nói chung, đúng không? Thật ra mình hiểu là ở độ tuổi này các bạn có thể là để đi làm rồi hoặc là đang học đại học, và cái việc mà dành ra một quỹ thời gian mỗi ngày để học tiếng nó cực kỳ khó. Tuy nhiên, nếu như các bạn thật sự nghiêm túc vào việc học ngôn ngữ và các bạn muốn cải thiện thì mình thật sự nghĩ rằng là các bạn nên dành ra ít nhất là từ nửa tiếng cho tới 1 tiếng mỗi ngày chỉ để học tiếng Trung. Cái việc này nó giống như là cái việc mình tập thể dục vậy đó. Nếu như các bạn muốn cơ thể săn chắc, khỏe mạnh hoặc muốn giảm cân thì không phải chỉ 1 tuần, 1 tháng là có thể thực hiện được, đúng không? Các bạn cần có một cái độ kiên trì và một cái độ bền bỉ thì mới có thể đạt được việc đó. Để mình chia sẻ với các bạn một kinh nghiệm của mình. Ngày xưa khi mà mình bắt đầu học tiếng Trung là học ở bên Mỹ, thì ngày đó là trong vòng 2 năm đầu mình học 1 tuần 5 ngày, mỗi ngày 45 phút, và ngoài ra còn có một số các session để mà luyện nói, luyện phát âm, rồi trao đổi với lại người bản xứ, và ngoài ra là còn phải làm bài tập về nhà nữa. Do đó là trong 2 năm đầu mình dành trung bình là 2 tiếng một ngày để học tiếng Trung. Tới năm thứ 3 thì mình có dịp để đi Bắc Kinh học, và thực ra cái khoảng thời gian 4 tháng ở Bắc Kinh đó là cái khoảng thời gian mà gọi là học một cách kinh khủng nhất. Mỗi ngày là ở trên lớp mình học 4 đến 5 tiếng, xong rồi sau đó về nhà là học thêm 2 đến 3 tiếng để mà làm bài tập về nhà. Mà ngoài ra còn nữa nha, ở trên trường là không cho phép nói một cái ngôn ngữ nào khác ngoài tiếng Trung. Do đó nếu như mà mình bị bắt gặp nói tiếng Anh hoặc là nói một ngôn ngữ khác với lại một bạn khác thì mình sẽ bị một cái warning, tức là một cái cảnh báo á. Và nếu như mà một học sinh mà bị nhận 3 cảnh báo là coi như là bị đuổi học luôn. Nghe thì nó rất là ghê, đúng không? Nghe nó rất là nghiêm. Nhưng mà thật sự khi mà nghĩ lại tới thời điểm bây giờ thì mình cảm thấy là cái khoảng thời gian đó là cái khoảng thời gian mà tiếng Trung của mình đi từ 0 cho tới 90 luôn. Thật sự khi mà mình tới Bắc Kinh là mình còn không thể nào mà nói chuyện được với tài xế taxi để mà chỉ đường cho họ. Nhưng mà tới hết 4 tháng đó, sau khi mà học liên tục như vậy thì mình đã có thể viết một bài luận văn 5.000 chữ về tình trạng không khí ô nhiễm và tình trạng an toàn thực phẩm của Trung Quốc. Đó, thì cái ý của mình ở đây đó chính là nếu như các bạn ở Việt Nam và các bạn có thời gian và điều kiện để đi du học ở Trung Quốc hoặc Đài Loan thì mình thật sự khuyến khích các bạn nên làm như vậy. Tuy nhiên nếu như các bạn không có thời gian và điều kiện thì không sao hết, các bạn có thể bắt đầu học ở Việt Nam. Nhưng cái quan trọng nhất ở đây đó chính là việc dành thời gian, nhớ nha, từ nửa tiếng cho tới 1 tiếng mỗi ngày để học tiếng Trung. Sai lầm thứ hai đó là việc ngại giao tiếp. Thực ra đây là một cái thói quen mà mình thấy được ở các bạn Việt Nam nói chung, đó là việc các bạn ngại giao tiếp và sợ sai. Thì người Việt Nam mình thời gian đầu khi mà học tiếng Trung mình có một cái căn bản khá là tốt, bởi vì như hôm trước mình có chia sẻ, tiếng Việt của mình khá là giống tiếng Trung trong cái việc gọi là ngữ pháp, âm điệu. Do đó trong thời gian đầu mình có thể cảm thấy rằng là mình nghe có thể hiểu được sơ sơ. Do đó có thể là mình chủ quan, và trong một khoảng thời gian sau đó thì mình lại không có chịu chủ động để mà nói. Hồi đó khi mà mình học với lại một số các bạn người Mỹ và các bạn người châu Âu thời gian đầu các bạn đó thực sự là bắt đầu không bằng mình đó. Nhưng mà trong một khoảng thời gian từ khoảng
3-4 tháng sau đó các bạn đó thực sự rất là dạn dĩ để mà nói. Đó, có nhiều khi nói mà nói sai và nói nghe rất là kỳ và nói nghe người bạn xứ không hiểu luôn, nhưng các bạn đó cứ mặc như thế mà nói. Và thực sự như vậy sau 3 tháng hoặc 4 tháng mình thấy là cải thiện của mấy bạn đó tốt hơn mình rất là nhiều. Và một cái điểm có lợi khác khi mà cái việc các bạn dạn nói là các bạn có thể hiểu được các tiếng lóng và cái văn nói ở trong Trung Quốc, trong tiếng Trung Quốc nói như thế nào. Mình lấy một cái ví dụ ha. Ngày xưa khi mà mình học trong sách vở thì người ta dạy là khi mà hỏi tuổi thì nên hỏi là năm nay bạn bao nhiêu tuổi rồi, thì có nghĩa là今年几岁. Thì sau đó mình dùng cái câu đó và mình đi hỏi một cô lớn tuổi hơn mình rất là nhiều, và mình hỏi là你今年几岁, thì cô đó lại nhìn mình và nói là không nên nói như vậy đâu, khi mà bạn nói với một người lớn hơn thì nên nói là 您今年多大. Đó, thì sau cái việc này mình thấy là nếu như mà mình không có dạn dĩ để mà nói thì mình sẽ không bao giờ biết được cái điểm này luôn. Đó. Và có một cái điểm thứ hai nữa, đó chính là việc tiếng lóng. Thì ví dụ như nha, các bạn muốn khen ai đó là bạn thật là giỏi, bạn thật là xuất sắc, thì bạn có thể nói rằng là你太厉害了,你真的厉害. Đó, cái đó là trong sách vở dạy bạn. Nhưng mà sau khi mà mình nói chuyện với các bạn người Trung Quốc thì các bạn đã dạy mình một cái từ khác, đó chính là wow, 你太牛逼了, 你真么牛逼. Đó, cái từ 牛逼 này tức có nghĩa là super, là siêu. Đó, và sau đó mình dùng từ đó để mà đi nói với lại các bạn Trung Quốc khác, thì các bạn khác lại wow, trời ơi, cái từ này mà bạn cũng biết nữa hả. Thì sau đó mình lại cảm thấy là tới được một cái next level, một cái bước khác khi mà học tiếng Trung, thì mình cảm thấy rất là vui. Sai lầm thứ ba đó là việc dịch từ tiếng Việt sang tiếng Trung. Thực ra cơ bản ngữ pháp tiếng Việt khá là giống ngữ pháp tiếng Trung, do đó trong cái thời gian đầu khi mà bạn học thì đa số các bạn sẽ cảm thấy rằng là trong đầu nghĩ bằng tiếng Việt trước, xong rồi sau đó dịch sang tiếng Trung, thì trong thời gian đầu nó sẽ đúng. Nhưng mà càng về sau về dài thì cái việc này nó sẽ không áp dụng được trong một số trường hợp. Mình lấy ví dụ nha, ví dụ như là trong tiếng Việt mình nói là tôi và anh ta kết hôn, hoặc là tôi kết hôn với anh ta đều được, đúng không? Nhưng mà trong tiếng Trung các bạn chỉ có thể nói rằng là 我和他结婚, các bạn không thể nói rằng là 我结婚他. Như vậy là không được. Còn một ví dụ khác là về cái vị trí của thời gian và địa điểm. Ví dụ như là trong tiếng Việt các bạn muốn nói là ngày mai 3 giờ chiều tôi sẽ đi gặp anh ấy, hoặc là các bạn cũng có thể nói rằng là tôi sẽ đi gặp anh ấy vào ngày mai lúc 3 giờ chiều, hoặc là ngày mai tôi sẽ đi gặp anh ấy vào lúc 3 giờ chiều. Nói chung là như thế nào cũng được hết, đúng không? Nhưng mà trong tiếng Trung, cái trạng ngữ mà chỉ thời gian nó chỉ có thể để trước ở đầu câu hoặc là ở phía sau cái chủ ngữ. Thì các bạn chỉ có thể nói rằng là 明天下午3点我去看他, hoặc là các bạn chỉ có thể nói rằng là 我明天下午3点去看他, nhưng mà không bao giờ có thể nói rằng là 我去看他明天下午3点. Và trong tiếng Trung đặc biệt là cái thời gian nó đi từ lớn cho tới nhỏ, nó đi từ ngày mai buổi chiều 3 giờ, 明天下午3点, lúc nào cũng như vậy hết. Và các bạn không thể nói rằng là 明天我去看他3点下午明天, như vậy là hoàn toàn sai. Đó, cho nên là cái việc dịch từ tiếng Việt sang tiếng Trung nó chỉ có thể áp dụng trong một số trường hợp. Và nếu như các bạn thật sự muốn trở nên lưu loát hơn trong tiếng Trung thì các bạn nên tập cách suy nghĩ và tập cách hình thành câu cú như một người Trung, và nghĩ trong đầu bằng tiếng Trung trước, thì như vậy sẽ hiệu quả hơn rất là nhiều. Sai lầm thứ tư đó chính là việc chỉ chăm vào việc học từ vựng. Thì mình thấy cái sai lầm này đa số là diễn ra đối với các bạn học tiếng Trung một cách bài bản, và các bạn tập trung học từ vựng rất là nhiều để mà các bạn có thể thi được lấy cái bằng HSK. Thì đối với các bạn không biết, HSK là một cái bằng nó giống như là IELTS trong tiếng Anh vậy đó, nó đánh giá cái mức độ lưu loát và cái mức độ gọi như là thành proficiency của mình ở trong tiếng Trung. Thì nó có mức độ từ cấp độ 1 cho tới cấp độ 6. Thì ví dụ như là ở cấp độ 3 thì các bạn cần biết khoảng 600 từ, cấp độ 4 là 1.200 từ, cấp độ 5 là 2.500 từ.
từ, ví dụ như vậy. Thì khi mà các bạn học á, mình thấy là đa số có một số các bạn dành quá nhiều thời gian chỉ để cho cái việc học từ vựng. Mà như vậy á, thì khi mà thi HSK có thể các bạn sẽ thi được đấy, tại vì bản thân mình ngày xưa mình đã từng thi đậu HSK 5 và HSK 6, thì mình cảm thấy rằng là thi đó là một chuyện. Của Việt Nam mình á, ngay từ nhỏ đã được luyện cái cách mà giỏi trong cái việc thi rồi. Tuy nhiên để mà có thể hiểu được cái ngôn ngữ đó, để mà có thể trao đổi một cách thuần thục với lại người bản xứ và có thể hiểu được những cái khác nhau trong văn hóa khi mà mình nói á, thì cái đó lại là một cái việc khác. Cho nên ở đây mình không nói rằng là các bạn không nên học từ vựng, nhưng mà cái việc mà học từ vựng và đi thi á, nó nên chỉ là một cái phương tiện để mà mình có thể học cái ngôn ngữ đó thôi, chứ không phải là một cái mục tiêu cuối cùng. Do đó là thường khi mà mình học từ vựng á, thì ví dụ như là hồi nãy mình nói với các bạn là một ngày dành ra từ nửa tiếng cho tới 1 tiếng học tiếng Trung, đúng không? Thì mình nghĩ là cái việc học từ vựng nó chỉ nên chiếm khoảng 15 tới 20 phút thôi, và cái thời gian còn lại các bạn nên tập trung vào nghe, nói và đọc nhiều hơn. Sai lầm thứ 5 đó là việc ít tìm tòi và tiếp xúc. Thực ra mình nghĩ rằng là khi mà học một cái ngôn ngữ nào đó, bạn không cần nhất thiết phải yêu Trung Quốc hoặc yêu Đài Loan hoặc là thực sự thích người Trung Quốc, nhưng tối thiểu bạn nên có một cái sự trân trọng đối với lại văn hóa Trung Hoa, thì các bạn mới có thể học được cái ngôn ngữ đó một cách hiệu quả. Cho nên nếu như các bạn là người Việt Nam, bạn đang ở nước ngoài, thì mình khuyến khích các bạn nên kết bạn một số bạn Trung Quốc hoặc là các bạn Đài Loan, các bạn mà người gốc Hoa, để có dịp luyện tập tiếng Trung của mình. Còn nếu như các bạn ở Việt Nam và không có cơ hội đi du học, hoặc là xung quanh môi trường xung quanh không có ai nói tiếng Trung hết, thì các bạn có thể là tự luyện tập với nhau. Nhưng mà một cái cách mà ngày xưa mình hay dùng đó chính là việc xem rất nhiều phim về truyền hình thực tế của tiếng Trung. Bản thân mình thấy truyền hình thực tế cực kỳ hữu ích, bởi vì cái văn nói, cái khẩu dụ ở trong truyền hình thực tế nó gần sát với lại hiện thực hơn, cho nên bạn có thể học được một số cái tiếng lóng cũng như là một số cái cách mà người ta nói làm sao cho nó tự nhiên. Thì ngày xưa bây giờ mình không có cập nhật show nhiều, nhưng mà ngày xưa mình hay coi những cái show ví dụ như là Khoái lạc đại bản doanh nè, Khoai lớn ta bình nhịn, rồi Papa Truy Nợ, là bố ơi mình đi đâu thế, rồi Wo Shi Ge Shou, tôi là ca sĩ, và Trung Quốc Hào Sân Yin là The Voice ở Trung Quốc. Thì trong những cái show đó là những cái show mà mình thấy rằng là từ cái việc đó, cái văn nói của mình nó cải thiện hơn rất là nhiều. Ngoài ra thì các bạn cũng có thể là nghe nhạc tiếng Trung, rồi xem phim. Ở một số phim á, thì cái ngôn ngữ của nó khá là phức tạp, ví dụ như là phim cổ trang hoặc là những phim như là thám tử. Thì trong những cái việc đó, trong khi mà các bạn coi những cái show đó, thì các bạn nên có phụ đề, và lâu lâu thì các bạn nên ngừng lại và đọc phụ đề cả bằng tiếng Việt và cả bằng tiếng Trung, để mà mình có thể coi như là thẩm thấu cái ngôn ngữ đó một cách hiệu quả, chứ không phải là chỉ coi không thôi, mà mình còn phải để ý cái ngôn ngữ đó nữa. Và đó chính là 5 sai lầm và mình thấy các bạn ở Việt Nam thường gặp phải khi học tiếng Trung. Đây là những sai lầm mà chỉ dựa vào cái quan sát và cái kinh nghiệm cá nhân của mình. Do đó nếu như các bạn gặp phải một số cái khó khăn, hoặc các bạn nghĩ rằng là có một số cái sai lầm nào khác, thì các bạn hãy comment ở dưới đây và cho mình biết nha. Vậy thôi, đó chính là video của ngày hôm nay. Chào tạm biệt các bạn.